Voilà. Comme ça, Sophie, je te passe tes diapos. Et en effet, on va rester du coup sur la plèvre, mais on va discuter de la prise en charge thérapeutique des pleurésies néoplasiques récidivantes. Hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu chủ đề về tràn dịch màng phổi ác tính do ung thư. Donc, on va parler de ce problème-là parce que c'est un problème qui est assez fréquent et vous voyez que l'apparition d'une pleurésie néoplasique est assez fréquente, entre 15 et 50%, soit au diagnostic, soit au cours de l'évolution de la maladie. Et donc, c'est un problème dont il faut vraiment parler. Thế thì tràn dịch màng phổi do ung thư thì là một trong những nguyên nhân rất là thường gặp. Đó, nó chiếm khoảng tầm 15 cho tới 46%. Nó có thể dựa trên những cái nguyên nhân khác nhau, phần chẩn đoán hoặc điều trị. En ce qui concerne les causes, c'est la diapo d'avant, Gilles, on se rend compte que les pleurésies néoplasiques au niveau épidémiologique, elles sont plus fréquentes dans les suites d'un cancer du poumon. Donc c'est la lymphome. Anh đàn hơi giống anh đàn mất thì đấy rồi của em. Excusez-moi. Sophie, on t'entend pas bien. Le mésothélium. Et puis les causes. Có điều gì đáng chê trách cả. Em xin lỗi thầy, em nghĩ là có một số bạn chưa tắt mic nên nó bị rè. Dạ, thầy đang cố gắng tắt mic của một số các bạn, nhưng mà yêu cầu các bạn nào chưa tắt thì tắt hộ. Alors, excusez-moi Sophie, est-ce que vous pouvez répéter un tout petit peu parce qu'on a un tout petit peu problème de l'internet. Oui, donc au niveau de l'épidémiologie des pleurésies néoplasiques, c'est quelque chose qui est fréquent, jusqu'à 50% des cas au cours de l'évolution d'une maladie cancéreuse. Et les pathologies que l'on rencontre le plus souvent, c'est des pleurésies néoplasiques qui sont secondaires à des cancers du poumon ou à des cancers du sein, dans plus de 65% des cas. Donc, ça sera la majorité de la population à laquelle on aura affaire, suivi ensuite du lymphome ou du mésothélium en Europe, puis des cancers sous-diaphragmatiques. Tràn dịch màng phổi do ung thư thì nó là một trong những cái nguyên nhân rất là thường gặp, nó chiếm khoảng tầm trung bình khoảng 50% và nó có rất nhiều nguyên nhân khác nhau. Thường gặp ví dụ như là ung thư phổi, ung thư vú, sau nữa có thể là các u lanh phôm hoặc là ung thư buồng trứng. Oui. Au niveau physiologie ou physiopathologie, j'ai envie de vous parler de ces deux mécanismes. Alors, un que vous connaissez probablement, c'est plutôt une théorie mécanique. Cette théorie Oui. Docteur Sophie, elle a un problème de connexion Internet. Oui. Au niveau des vaisseaux lymphatiques vont boucher les vaisseaux lymphatiques, sont à l'origine d'un excès de protéines et de LDH et sont à l'origine de l'épanchement pleural qui n'arrive pas à être réabsorbé par les lymphatiques qui sont bouchés. Ça, c'est une théorie qui est mécanique. Về phần sinh lý và sinh lý bệnh học của tràn dịch màng phổi thì có hai cơ chế chính. Thì cái phần đầu tiên, cái phần này nó bị lỗi của mạng mình không nghe được rõ. Nhưng mà phần sau thì thì Sophie có nói về cái phần là tăng tiết các cái protein trong khoang màng phổi cũng như là các cái hóa chất trung gian khác. Gilles, je pense que Sophie a des problèmes de connexion Internet. Je me demande si il ne vaut mieux pas... Je vais continuer. Oui. Je vais continuer le temps que Sophie se reconnecte. Je ne sais pas si elle reprendra la parole. J'ai la chance de travailler avec elle depuis longtemps et de connaître un petit peu son diaporama. Alors j'espère que... Moi, je vous entends bien là. Ah d'accord. Bah, nous, on t'entendait plus du tout. Vas-y. Vas-y, parle. Vas-y, Sophie. Vous m'entendez ou pas ?
Désolé, Sophie, on t'entend Donc, pas du au tout. niveau physiopathologique, il y a deux théories, une théorie mécanique et une théorie un petit peu plus biologique. La théorie mécanique, comment? Vas-y, vas-y. Une théorie mécanique avec les cellules tumorales qui boucheraient les pores lymphatiques et qui empêcheraient la réabsorption du liquide et donc l'accumulation du liquide dans la cavité pleurale. Et une théorie beaucoup plus récente et intéressante, qui est une théorie un peu plus biologique, où en fait il existerait des interactions entre la cellule tumorale, les cellules normales mésothéliales et les cellules vasculaires locales, et ces communications. Voilà. Non, désolée Sophie, mais je suis vraiment désolée, mais je pense que c'est vraiment un problème de l'Internet. Donc, je ne peux pas bien écouter vous. Donc, Oui, je pense que Gilles, c'est très certainement un problème de connexion. Sophie, de là où tu es, est-ce que tu peux essayer de te reconnecter ou bien faire quelque chose parce que vraiment on ne t'entend que par intermittence. Même pour moi et pour Gilles, qui finalement sommes dans le même pays que toi, on a du mal. Là, on l'entend plus du tout. Là. Ce que je te propose, Gilles, c'est d'envoyer un message à Sophie. Euh, Chắc Hồng nói với các bạn chịu khó đợi một tí để các thầy ở đây giải quyết xong cái vấn đề kỹ thuật này. Rồi sau đó dạ thì vâng chúng ạ. ta sẽ bắt đầu lại cái lớp. Dạ vâng ạ. Et, Vâng. et puis Gilles, je pense que tu continues. Si Sophie n'arrive pas à se connecter. Donc, J'ai entendu tout le topo de Gilles et là, c'est vrai que ça coupe, j'ai du mal à comprendre, je suis désolée. Je vais essayer de changer d'ordinateur. Les joies et bonheurs du direct, hein, les aléas du direct, comme on disait à l'ERTF jadis. Absolument. Mais qui font aussi tout le charme des communications à distance et qui nous rappellent que ce sera beaucoup plus agréable de venir vous voir dès qu'on pourra. Même si c'est plus facile pour tous d'avoir Vous m'entendez ou pas? une connexion. Là, on t'entend un peu. Vas-y. Non, non, honnêtement, Gilles, je pense que Ça va être compliqué. ça va être compliqué. Pour les prochaines fois, on va faire un test avec les différents orateurs pour vraiment s'assurer que, en fait, la connexion est bonne. Et Alors, c'est pour ça que je me connecte toujours depuis chez moi, jamais ouais. depuis l'hôpital. Alors, Bắt đầu bài của thầy Jin trước vậy ạ? Vâng, hoặc là thầy Jin cũng có thể giảng bài này. dans ces cas-là, il faut par contre que je fasse un petit. Parce que j'ai. Thôi được. J'arrive à avoir mon mail. các bạn khác mà chưa tắt mic Deux thì options. tắt La mic hộ mình. première, hein, vous me dites ce que vous préférez. La première, je prends le relais directement sur le pneumothorax le temps que Sophie trouve une connexion. La deuxième, je prends le relais de Sophie, mais je pense qu'elle va retrouver une connexion et je préfère que ce soit elle qui le fasse. D'accord, d'accord. Donc, moi, ce que je vous propose, c'est qu'on passe directement sur le pneumothorax. Désolé pour ça. Et puis, de toute façon, on fera les pleurésies néoplasiques dans un second temps. Mais là, on va commencer par pneumothorax. Alors là, je vais partager l'écran. Là, tu y vois ou pas? Alors, ouais, là, on voit ton écran. Alors, là, je voyais ton écran, je ne le vois plus. Oui, c'est bon, attends. Je vais essayer de. Parce que je pense que le problème, il vient de là aussi. Là, on a Là, ton c'est écran. bon et vous m'entendez ou pas? Ouais, On t'entend mieux. on t'entend mieux. On revient à toi, Sophie, d'accord? Chắc là bây giờ mình quay trở lại với cái bài giảng của bác sĩ Sophie đi. Tại vì Vâng. Dạ, vâng ạ.
Oui, Sophie, on va Il faut que tu actives ton Oui. micro, Sophie. Tu as désactivé ton micro. Là, tu m'entends? Voilà, c'est bon. C'est bon? Je Allez, vois on que tu va as un essayer comme technicien. ça. Donc, Je au vois niveau qu'il y de a un la technicien de physiopathologie, haut vol qui est venu t'aider, donc on le salue et on le remercie. ouais, j'allume notre ordinateur. Vas-y. Donc, excusez-moi. Au niveau de la physiopathologie, donc sur ce schéma, deux théories. Une théorie mécanique ici, où les cellules tumorales bouchent les pores lymphatiques, sont à l'origine d'une hypersécrétion de liquide avec un afflux de protéines. Et le fait que ces pores lymphatiques soient bouchés, on a une diminution de l'absorption du liquide pleural. Et puis, vous avez une théorie plus moléculaire. Et cette théorie plus moléculaire, c'est une communication intercellulaire entre la cellule tumorale et les cellules mésothéliales normales et les cellules vasculaires qui serait responsable d'un afflux de cytokines, d'une extravasation des vaisseaux et serait à l'origine de l'épanchement pleural. Vâng, sơ suất trên phần sinh lý và sinh lý bệnh thì người ta có hai cái quá trình chính ở đây. Thì số 1 chính là sự phát triển của các cái tế bào ung thư. Thì sự phát triển của các tế bào ung thư nó sẽ che lấp những cái phần mà dẫn lưu của dịch màng phổi, và nó có cái sự rối loạn về cái phần hoạt động của các tế bào biểu mô màng phổi, cũng như là các tế bào ung thư, và từ đấy thì nó làm tăng tiết các cái dịch trong khoang màng phổi. Pourquoi est-ce que c'est important de parler des pleurésies cancéreuses? Parce que l'apparition d'un épanchement pleural, impacte la survie du patient. Le patient a un pronostic péjoratif avec des médianes de survie qui vont de 3 à 12 mois. Alors, ces résultats sont un petit peu anciens parce qu'avec l'arrivée des thérapies ciblées ou de l'immunothérapie, probablement que ces délais sont augmentés. Et le pronostic dépend du cancer primitif. Et vous voyez que les survies pour le mésothélium sont meilleures que celles pour le cancer du poumon, en moyenne 3 mois. Chúng ta sẽ nói ở đây về những cái phần dịch tễ học của ung thư. Thì trong phần tiên lượng của ung thư có những cái yếu tố giúp mình tiên lượng rằng là những cái ung thư đấy nó có cái thời gian sống thêm rất là xấu. Đó, thông thường thì nó nằm trong khoảng từ 3 cho tới 12 tháng, phụ thuộc vào cái tổn thương nguyên phát. Có vẻ như là ung thư biểu mô màng phổi, tức là mesothelium, thì có cái tiên lượng tốt hơn, với cái thời gian sống thêm dài hơn so với các trường hợp ung thư khác. En plus du pronostic péjoratif, l'apparition d'un épanchement pleural va être très symptomatique pour le patient, et c'est des patients qui vont avoir une dyspnée, qui vont avoir une douleur thoracique, qui vont avoir des épanchements pleuraux qui vont récidiver. Et donc, il va falloir améliorer la qualité de vie de ces patients, il va falloir améliorer les symptômes de ces patients. Có những cái yếu tố nó làm cho mình có những cái tiên lượng xấu về cái ung thư này, ví dụ như là bệnh nhân có những cái triệu chứng như là khó thở này, đau ngực, hoặc là tràn dịch màng phổi tái phát rất là nhiều, hoặc là ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của bệnh nhân. Vì thế nên là một trong những mục tiêu điều trị đấy là mình phải kiểm soát các cái triệu chứng và giúp cải thiện chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân. Donc le but de la prise en charge du pleurésie néoplasique, c'est de contrôler les symptômes du patient pour améliorer sa qualité de vie et essayer de prévenir les récidives. Và mục tiêu điều trị ở đây là kiểm soát triệu chứng, cải thiện chất lượng cuộc sống và dự phòng tái phát. Qu'est-ce qu'il existe à l'heure actuelle pour prendre en charge les pleurésies néoplasiques? Eh bien, il ne faut pas oublier la prise en charge qu'on appelle générale, le traitement systémique. On sait que certains types de cancers peuvent répondre à la chimiothérapie. C'est le cas des cancers à petites cellules, c'est le cas des lymphomes. Quand vous avez un épanchement pleural sur un lymphome, il faut le traiter en urgence et l'épanchement va en général répondre à la chimiothérapie. C'est beaucoup moins le cas pour les autres types de cancers, les cancers du sein, les cancers du poumon non à petites cellules, avec une amélioration de l'épanchement dans moins de 50% des cas.
Một trong những cái phần điều trị mà mình phải nhắc tới của điều trị tràn dịch màng phổi do ung thư, đấy là chúng ta phải nhắc tới một cái điều trị hệ thống và một điều trị toàn thân. Bởi vì là có những cái ung thư nó đáp ứng khá là tốt với điều trị hóa chất, ví dụ như là ung thư biểu mô, ung thư phổi tít tế bào nhỏ hoặc là lymphoma chẳng hạn. Thì tràn dịch màng phổi nó đáp ứng rất là tốt với hóa chất hơn là so với một số cái tip ung thư khác. Ví dụ như là ung thư biểu mô, ung thư phổi mà tip không phải tế bào nhỏ thì nó kém đáp ứng với hóa chất hơn. Et donc, il faudra très souvent chez ces patients faire une prise en charge locale de cet épanchement pleural. Quand on prend en charge un épanchement pleural néoplasique, il faut penser au fait que cette prise en charge est palliative. Aucun traitement chez ces patients ne pourra entraîner de guérison. Et donc, il faut réfléchir aux gestes que l'on va faire, qui doit améliorer les symptômes, qui doit améliorer la qualité de vie, mais sans aggraver le patient qui a une qualité de vie qui va être réduite, qui a une durée de vie qui va être réduite. Ngoài ra thì những cái chăm sóc tại chỗ cho bệnh nhân còn được gọi là chăm sóc giảm nhẹ, nó giúp là để mình làm cải thiện, tức là mình làm giảm bớt các cái triệu chứng cho bệnh nhân, giúp cải thiện triệu chứng và cải thiện chất lượng sống. Bởi vì là có rất nhiều những bệnh nhân mà người ta thấy là các cái triệu chứng nó được giảm bớt rất là nhiều. Et donc, on va discuter des différents dispositifs qui existent actuellement en 2001, un petit peu de la ponction pleurale, puis on parlera de la pleurodèse. La pleurodèse, c'est le fait de faire une symphyse pleurale, d'aller rentrer dans la cavité pleurale et d'aller coller la plèvre pariétale et la plèvre viscérale. Et un autre dispositif plus récent qui est le cathéter de drainage pleural ou le cathéter tunnelisé à demeure. Chúng ta sẽ nói về sự khác biệt giữa các cái kỹ thuật, ví dụ như là tràn dịch màng phổi, thứ hai là gây dính màng phổi, tức là người ta dùng cái từ là pleurodèse, tức là chúng ta bơm một cái chất vào trong khoang màng phổi để giúp gây dính khoang màng phổi đấy, gây dính các lá màng phổi. Và thứ ba đó là đặt một cái catheter dẫn lưu màng phổi tại chỗ, người ta gọi là catheter tunnelisé đó. Pour savoir qu'est-ce que l'on doit faire aux patients à l'heure actuelle, savoir si l'on peut proposer une ponction pleurale seule ou un geste minimalement invasif ou un cathéter pleural, il est nécessaire de s'appuyer sur des scores pronostiques. Et depuis quelques années, on utilise ce score de Lint, qui est un score qui a été validé par plusieurs études, qui est assez intéressant et qui peut nous aider à savoir quel geste on va proposer aux patients. Và để biết là làm sao mà tức là lựa chọn cái biện pháp điều trị cho bệnh nhân, tức là trường hợp nào thì chúng ta sẽ chọc dịch, trường hợp nào thì chúng ta sẽ đặt dẫn lưu hay là làm cái điều trị gì khác cho bệnh nhân, thì người ta phải có những cái bảng điểm để người ta tiên lượng cái việc này. Và trong những năm gần đây thì người ta sử dụng bảng điểm Lent để nó có khoảng tầm 20 ở trên 20 cái nghiên cứu về cái bảng điểm này. Đó, và cái bảng điểm này nó sẽ giúp cho mình lựa chọn các cái biện pháp điều trị thích hợp cho bệnh nhân. Le score de Lint, c'est un score qui va nous aider à prédire la survie du patient. Đó, thì cái bảng điểm này nó là một cái bảng điểm tiên lượng giúp cho chúng ta tiên lượng được bệnh nhân, dự đoán được bệnh nhân. Le L, ça correspond au taux de LDH au niveau du liquide pleural. L có nghĩa là tức là chúng ta đang đánh giá cái mức độ LDH trong dịch màng phổi. Le E, c'est le performance statut du score de l'OMS, c'est l'état général du patient. Est-ce qu'il est en très bon état général comme vous et moi à 0? Est-ce qu'il est 2? Ça veut dire qu'il est plus de 50% du temps alité. Est-ce qu'il est 3 ou 4? C'est ça le performance statut. Có nghĩa là cái chữ E có nghĩa là chúng ta đang đánh giá cái chỉ số về toàn thân của bệnh nhân. Thì nếu mà mọi người biết thì cái ECOGPS này nó là một cái bảng điểm, nó đánh giá cái chỉ số toàn thân theo OMS, và với mức cái chỉ số ECOG này ở mức điểm 0 có nghĩa là bệnh nhân rất là tốt. Thế còn điểm số 2 có nghĩa là người ta ở cái mức độ trung bình, và mức độ 3, 4 có nghĩa là gần như là người ta không có kiểm soát được cái triệu chứng toàn thân. Le N, ça correspond au rapport entre neutrophile et lymphocyte dans le sang. N có nghĩa là cái chỉ số, tức là cái tỷ số giữa bạch cầu đa nhân trung tính và bạch cầu lympho trong dịch màng phổi. Et le T correspond au type de tumeur. Et vous voyez que le mésothélium ou le lymphome, c'est 0 au niveau du score, alors que le cancer du poumon, c'est 2. Đó, thì T có nghĩa là type của ung thư,
thì ở đây mọi người có thể quan sát thấy ví dụ như là T 0 điểm chẳng hạn thì có những cái nhóm ví dụ như là mesothelium và ung thư phổi thì nó ở cái mức T 2 điểm. Et donc, vous voyez qu'un patient qui a un taux de LDH peu élevé, inférieur à 1500, qui a un très bon état général à 0 et qui a un mésothélium, son score est de 0. Et si son score est à 0, ça veut dire que sa survie est à plus d'1 an. Ok, ví dụ như chúng ta có một cái bệnh nhân mà các bạn thấy đây, cái mức độ LDH của bệnh nhân ở dưới 1500, đúng không? Tức là điểm đang là số 0, có cái chỉ số tức là cái tình trạng toàn thân rất là tốt thì chỉ số E cũng là 0 đó, và tích của ung thư ở đây là mesothelium thì cái điểm số của bệnh nhân cũng là 0, và vì thế nên là cái nguy cơ của bệnh nhân ở đây tức là người ta đánh giá cái thời gian sống trên thì cái nguy cơ này là khoảng tầm 300 ngày đấy. Un autre exemple, un patient qui a un taux de LDH élevé à 1500, qui a un score à 1, qui a un performance statut à 2, donc qui a 2 points supplémentaires et qui a un cancer du poumon, il se retrouve avec un risque élevé, donc un risque élevé à 5, et donc ce risque élevé montre que sa survie sera limitée à ce patient, et donc ça doit nous faire discuter la prise en charge thérapeutique la mieux adaptée à ce patient. Ví dụ như chúng ta có một bệnh nhân mà người ta có cái chỉ số LDH trong dịch màng phổi nó cao hơn 1500, đó, tức là chúng ta đang có L là 1, đó, chỉ số về đánh giá toàn trạng của bệnh nhân là 2 điểm và cái type ung thư của bệnh nhân ở đây là ung thư phổi, đó thì chúng ta sẽ có là tổng số điểm lên này của bệnh nhân rơi vào 5 điểm, và vì thế nên ở đây bệnh nhân đang có cái nguy cơ cao và chúng ta phải thảo luận về các cái điều trị tích cực cho bệnh nhân. Donc, vous l'aurez compris, pour discuter la meilleure prise en charge thérapeutique d'une pleurésie néoplasique, il faut savoir si cet épanchement entraîne des symptômes ou pas. S'il n'entraîne pas de symptômes, on ne fait rien. Et l'état général du patient, le type de tumeur et la survie de ce patient pour essayer de proposer le meilleur traitement. Đó, và các bạn đã hiểu về cái việc là như thế nào để mình lựa chọn các cái điều trị cho bệnh nhân. Ví dụ như là những cái bệnh nhân mà người ta không có triệu chứng lâm sàng gì thì các cái điều trị hỗ trợ khác chúng ta không cần phải đánh giá. Tuy nhiên là chúng ta cần phải đánh giá bệnh nhân trên tất cả các cái chỉ số, ví dụ như là toàn trạng của bệnh nhân, các type ung thư của bệnh nhân để sao cho lựa chọn cái điều trị tốt nhất có thể. On va discuter une seule diapositive sur la ponction pleurale. La ponction pleurale, quand un patient a des symptômes, c'est le premier geste à réaliser. Ce geste, il va se faire sous contrôle échographique systématiquement pour diminuer les complications et améliorer la rentabilité diagnostique. Chúng ta sẽ nói về chọc dịch màng phổi. Đây gần như là một cái kỹ thuật được thực hiện đầu tiên đối với những trường hợp bệnh nhân chọc dịch màng phổi. Có dịch màng phổi bởi vì nó giúp cải thiện các cái triệu chứng. Việc kiểm soát chọc dịch màng phổi dưới hướng dẫn của siêu âm một cách hệ thống nó sẽ giúp làm giảm cái nguy cơ tai biến cũng như là làm tăng cái lợi ích cải thiện triệu chứng. Cette ponction pleurale, elle va en général améliorer les symptômes du patient, mais on sait que ce n'est pas le meilleur traitement pour traiter un épanchement pleural parce que dans 90 à 100% des cas, dans les 30 jours, cet épanchement, il va récidiver. Et donc, après avoir réalisé la ponction pleurale, on discutera probablement d'autres gestes à réaliser, soit une pleurodèse, une symphyse pleurale au talc, soit un cathéter tunnelisé à demeure. Chúng ta biết rằng là chọc dịch màng phổi thì nó giúp cải thiện triệu chứng lâm sàng rất là tốt. Tuy nhiên nó không phải là một cái biện pháp điều trị tốt nhất đối với những trường hợp tràn dịch màng phổi bởi vì nó có nguy cơ tái phát gần như là 100% sau 30 ngày. Và vì thế nên là sau khi mà chọc dịch màng phổi thì chúng ta phải cân nhắc đến những cái điều trị hỗ trợ khác đi kèm, ví dụ như là gây dính màng phổi hoặc là đặt catheter tunnelisé để dẫn lưu cái dịch màng phổi này. Un petit mot sur le cathéter tunnelisé. Le cathéter tunnelisé, c'est un drain de petit diamètre. Il fait 14 French. Chúng ta sẽ nói một chút về cái cathéter tunnelisé này. Thì cathéter tunnelisé là một cái ống dẫn lưu mà chúng ta sẽ đặt và nó có cái đường kính rất là nhỏ, cỡ khoảng 28 f. Các bạn khác đề nghị là mọi người tắt mic đi giúp mình ấy, bởi vì mọi người vẫn đang bật mic rất là nhiều. Các bạn tắt mic đi giúp mình ạ. Các bạn tắt mic đi giúp bác sĩ Hồng bởi vì mọi người đang nói qua mic rất là nhiều. Suy nghĩ.
Il y a un problème ou ça va? Oui, ça va, ça va. Je suis désolée, Sophie, parce qu'il y a des autres qui peuvent parler sur le mic. Donc, Bien bon, sûr. mais ça va. Oui, Alors, pas le de souci, cathéter on va continuer. Oui. Le cathéter tunisé, donc c'est un petit cathéter qui fait 14 French. Ce cathéter, il est mis dans la cavité pleurale, il est tunnélisé sous la peau et il a une extrémité qui sort et sur laquelle on va raccorder une bouteille. Je vous montrerai des photos après. Il faut juste demander aux participants de couper leur micro. Này, je suis désolée. Donc, bạn Trương Ngọc Dương đang bật mic này. Bạn tắt mic đi. Chị Quyên ơi, chị Quyên xem giúp em đang giữ host ấy, thì chủ động tắt mic của mọi người, bởi vì là em sợ là các bạn ấy không không đang đeo tai nghe ấy, nên là bạn ấy Hot thì chính là Dr. Jin. Tại vì thầy để em xem. Chị désolée Sophie, attendez un petit peu, je vais voir juste. Không, host là thầy Tuấn. Chị Quyên ơi, chị nhắn thầy Tuấn giúp em xíu là để tắt bớt cái mic của các bạn đi xíu, vì là on va continuer Sophie. Je vais traduire juste catéter tunnellisé thì nó là một cái catéter có đường kính khá là nhỏ và mọi người sẽ đặt tại chỗ qua một cái đường hầm đó, qua một cái đường hầm, và cái catéter tại chỗ này nó sẽ giúp dẫn lưu dịch màng phổi. Oui, c'est ça. Ce dispositif, il existe depuis une dizaine d'années et il est bien montré que le fait de mettre ce dispositif en place, on améliore les symptômes du patient et on améliore la qualité de vie du patient. Cái dụng cụ này thì nó mới được phát hiện, mới được sử dụng khoảng tầm 15 năm nay thôi, nhưng mà người ta thấy rằng là nó có hiệu quả rất là tốt trong việc là cải thiện triệu chứng cũng như là cải thiện chất lượng cuộc sống của bệnh nhân. Il a bien été montré dans des études que l'on fasse une symphyse pleurale, ici c'était du talc au travers du drain, ou que l'on mette un cathéter tunnélisé, on améliorait les symptômes du patient, on améliorait ses scores de dyspnée et on améliorait les douleurs thoraciques. Et ça de façon équivalente que l'on fasse une symphyse pleurale ou que l'on mette un cathéter tunnélisé. Này, thì ở đây có một cái nghiên cứu mà nó giúp so sánh giữa việc là mình đặt catheter tunnellisé và việc gây dính bằng bột tan, thì người ta thấy rằng là cái cải thiện triệu chứng lâm sàng khi mà đặt catheter tunnellisé rất là rõ rệt. Triệu chứng lâm sàng người ta đánh giá ở đây đấy là triệu chứng khó thở và đau ngực đó, thì ở đây người ta thấy một cái hiệu quả rõ rệt trên cải thiện chất lượng cuộc sống ở cái nhóm mà có đặt catheter tunnellisé. L'avantage du cathéter tunnélisé, c'est qu'il nécessite très peu de jours d'hospitalisation. Il peut même être mis en ambulatoire. Và người ta thường thấy cái việc cải thiện khi mà đặt catheter tunnellisé ở đây đấy là cái thời gian nằm viện nó ngắn hơn rất là nhiều, và có những trường hợp ví dụ như là người ta có thể điều trị ngoại trú. Oui. Par contre, dans cette étude, on retrouvait un petit peu plus de complications non sérieuses dans le groupe cathéter tunnélisé avec un peu plus d'infections cutanées, d'infections de la cavité pleurale que quand on réalise une symphyse au talc. Ở trong nghiên cứu này thì người ta thấy một chút xíu cái biến chứng nhưng mà nó nhỏ thôi, không quá nghiêm trọng, đấy là nhiễm trùng da tại chỗ và nhiễm trùng qua màng phổi. Oui, Sophie. Oui. Ce qu'il est intéressant de montrer dans la conclusion de cette étude, même si ça peut pas être une conclusion générale, c'est que les deux groupes, il y a des gens qui ont bénéficié du cathéter tunnélisé et des gens du talc pleural. Pour les patients qui avaient une survie limitée, une survie qui était moins bonne, il semble que le talc ne soit pas la meilleure chose à faire chez les patients qui ont une survie limitée. Par contre, dès que la survie est prolongée chez les patients, on se rend compte qu'on a un bénéfice peut-être à réaliser une symphyse au talc plutôt que de mettre un drain tunnélisé.
Ở cái phần kết luận của nghiên cứu này thì nó khá là thú vị, vì người ta sẽ thấy là ở cái giai đoạn với những cái bệnh nhân mà có thời gian sống giới hạn, tức là cái thời gian sống không quá tốt, thì người ta sẽ thấy là cái tiên lượng của cái việc sử dụng bột than nó tốt hơn là cái thời gian sống thêm của cái việc mà đặt catheter, thời gian sống thêm của cái trường hợp mà sử dụng bột than nó tốt hơn. Nhưng mà đối với những cái bệnh nhân mà người ta có cái thời gian sống dài hơn, tức là có cái thời gian mà theo dõi là sống dài hơn, thì cái việc đặt catheter tunnelisé nó lại có tiên lượng tốt hơn. Et de façon intéressante, c'est presque les mêmes conclusions que la première étude, que l'étude de Princeps qui a été faite en 2006 par nos collègues canadiens, par l'équipe d'Alain Tremblay. Thế thì cái kết luận này nó cũng tương tự đối với một cái nghiên cứu vào năm 2006. Ici, vous voyez un cathéter tunnelisé, donc c'est un drain de petit diamètre qui fait 14 French, qui est rentré dans la cavité à ce niveau-là, qui est tunnelisé sous la peau, et après un cathéter qui va rester sous un pansement à la peau, et quand l'infirmière ou le patient au domicile veut évacuer, il a une bouteille dédiée qui peut brancher sur la valve ici, et il évacue son épanchement pleural. Ở đây thì các bạn có thể nhìn thấy hình ảnh của cái catheter tunnelisé này, tức là nó là cái catheter có đường kính rất nhỏ, khoảng tầm 14F thôi, và người ta sẽ đặt nó ở dưới da và nó sẽ chạy theo một cái đường hầm ở dưới da này để vào khoang màng phổi. Cái đầu phía ngoài của cái catheter này thì nó có một cái van, và thông qua cái van này thì người ta sẽ nối hệ thống dẫn lưu với một cái bình nhỏ đó, và cái bình này nó sẽ giúp dẫn lưu dịch màng phổi một chiều qua cái van này. L'étude de Tremblay, elle est extrêmement intéressante parce que c'est une des premières études avec ce dispositif de drain tunnelisé à demeure. Dans cette étude, il y avait 250 patients qui étaient inclus, où un cathéter tunnelisé avait été mis dans la cavité, en ambulatoire en général. Et Tremblay nous disait qu'on contrôlait les symptômes dans 88% des cas à 2 semaines. Ça veut dire qu'on améliore les symptômes du patient, ce que l'on cherche à faire. Có một cái nghiên cứu phân tích hồi cứu trên khoảng 250 bệnh nhân, thì người ta có sử dụng cái việc đặt catheter tunnelisé này, một cái ngoại trú dưới hướng dẫn của siêu âm, thì người ta thấy rằng là cái catheter này nó cho phép kiểm soát triệu chứng hoàn toàn hoặc một phần với khoảng 88% số ca vào thời điểm 2 tuần. Thì có nghĩa là cái catheter tunnelisé này nó giúp kiểm soát triệu chứng và cải thiện triệu chứng của bệnh nhân rất là tốt. Et autre point important qu'on rediscutera par la suite, c'est qu'il s'est rendu compte qu'avec ce drain tunnelisé, il crée une pleurodèse spontanée. La plèvre viscérale allait se coller à la plèvre pariétale dans 43% des cas, et ça dans les 6 semaines. Và người ta còn thấy rằng là nó có cái hiệu quả làm dính màng phổi một cách tự nhiên với khoảng 43% số ca trong khoảng 6 tuần. De plus, ce qu'il était intéressant de retrouver dans ce papier, c'est que les patients qui avaient une pleurodèse spontanée, où on arrivait à coller la plèvre pariétale et viscérale grâce au drain tunnelisé, avaient une survie qui était plus longue de façon significative aux patients qui, eux, n'avaient pas de pleurodèse spontanée. Và người ta thấy một cái thú vị ở đây, đấy là những cái bệnh nhân mà có đặt catheter tunnelisé mà có dính màng phổi một cách tự nhiên, thì người ta có cái thời gian sống thêm nó dài hơn so với những cái bệnh nhân mà không có cái tình trạng dính màng phổi tự nhiên này. Ça, on ne peut pas en faire une seule conclusion, mais par contre, il faut penser que si on a pu retirer le drain tunnelisé chez ces patients au bout d'un certain nombre de semaines, c'est des patients qui peut-être plus précocement étaient éligibles à une symphyse pleurale au talc et qui n'auraient pas nécessité de drain à demeure pendant un certain temps. Và ở đây thì người ta thấy rằng là có một cái kết luận, đây là những cái bệnh nhân có dính màng phổi tự nhiên ấy, thì có cái thời gian sống dài hơn so với những bệnh nhân không có quá trình này, nó gấp khoảng 3 lần. Đó. En fait, il y a de la place pour tous les dispositifs. L'important, c'est de bien évaluer le patient. Est-ce que la survie du patient est de plus de 2-3 mois, et on va pouvoir lui proposer le cathéter tunnelisé ou la symphyse pleurale au talc? Et comment est le poumon de ce patient? En effet, on ne pourra proposer une symphyse pleurale au talc que chez des patients
qui n'ont pas de poumon qui est trappé, qui n'ont pas de poumon qui est atélectasié. Il faut que le poumon puisse, après une ponction pleurale, se réouvrir et que la plèvre viscérale vienne se coller au niveau de la plèvre pariétale pour qu'on ait un bon résultat de la pleurodèse. Cái dẫn lưu catheter tunnelige này thì nó giúp dẫn lưu dịch màng phổi là thứ nhất. Thứ hai đã là nó có cái lợi ích để giúp mình nhìn nhận xem là cái phổi của bệnh nhân nó có bị xẹp hoặc là nó bị co kéo không. Bởi vì là khi mà dẫn lưu dịch thì nó sẽ giúp cho cái lá tạng màng phổi nó tiến sát hơn và gần hơn vào lá thành màng phổi giống như sinh lý. Donc, pour qu'une pleurodèse soit efficace, il faut que le poumon se réouvre, qu'il ne soit pas trappé ou atélectasié, et il faut qu'il y ait des cellules mésothéliales normales, car c'est ces cellules mésothéliales qui vont engendrer une cascade inflammatoire cytokinique qui va permettre de réaliser une réaction inflammatoire entre la plèvre pariétale et viscérale et qui va permettre d'avoir une pleurodèse efficace, une symphyse efficace. Đó, thì để gây dính màng phổi một cách hiệu quả ấy, thì yêu cầu đầu tiên đấy là cái phổi nó phải được nở ra, phổi nó phải thông khí trở lại là thứ nhất. Thứ hai đó là các cái tế bào biểu mô màng phổi nó phải bình thường, và bản thân các tế bào biểu mô màng phổi bình thường nó sẽ giúp cho cái quá trình gây dính màng phổi cũng như là cái quá trình mà sản xuất các chất gây dính được tốt nhất, được hiệu quả nhất. Oui, Sophie. Et donc, on comprend bien que quand on est en thoracoscopie, là, vous voyez une plèvre pariétale qui est normale sur cette photo. Et donc là, on aura peut-être, on pourra créer une symphyse pleurale, bien que la plèvre viscérale soit complètement envahie. Et les biopsies retrouvent un cancer à petites cellules chez ce patient. Là, vous voyez qu'on a une carcinose pleurale. On n'a pas de cellules mésothéliales normales. Et c'est possible que la symphyse pleurale soit moins efficace. Đó. Và chúng ta quan sát ở đây dưới cái nội soi màng phổi thì ví dụ như cái hình ở phía dưới cùng bên phải thì các bạn sẽ thấy là cái la thành màng phổi nó rất là tốt và gần như là nó tốt hơn nhiều so với lá tạng màng phổi. Cái lá tạng màng phổi nó đang bị tổn thương và đây rất có thể đấy là một cái trường hợp mà ung thư biểu mô tế bào nhỏ. Thế còn cái hình trên cùng ở bên trái thì mọi người sẽ thấy là cái bản thân cái lá thành màng phổi nó rất là tệ, và đây có thể là những cái tổn thương, tức là các cái tế bào biểu mô màng phổi nó không còn bình thường nữa. Oui, Sophie. Allô? Oui, Sophie. On peut continuer. On veut créer une situation, on veut aller le poumon viscéral contre la plèvre par les deux. Je pense qu'il faut demander à Sophie de répéter la dernière partie parce qu'on ne l'entend pas bien. On ne t'entend pas du tout depuis une minute, un petit peu plus d'une minute, Sophie. Oui. Là, vous m'entendez? Oui, là, on t'entend. Est-ce que tu peux répéter? Alors, au niveau des différentes questions qu'on va se poser pour la prise en charge de ces patients, de ces pleurésies néoplasiques, c'est pour aller coller la plèvre viscérale et la plèvre pariétale, est-ce qu'on doit mettre quelque chose au niveau de cette plèvre pour améliorer la symphyse? Thế thì ở đây chúng ta đặt ra một cái câu hỏi để đặt ra một cái câu hỏi là làm nào để gây dính được màng phổi một cách tốt nhất. Liệu có cần thiết là chúng ta phải đưa một cái gì đó vào trong khoang màng phổi để gây dính hay là lá thành và lá tạng của màng phổi hay không? Oui. Et là, plusieurs études répondent à cette question et il y a plusieurs méta-analyses qui ont comparé le fait de mettre quelque chose dans la cavité pleurale, un agent symphysant qu'on appelle le talc. Vous voyez la tétracycline, méthoxantrone, plein de produits ont été testés versus le drain seul. Et il s'avère que si l'on veut créer une symphyse pleurale, il faut mettre quelque chose dans la cavité pleurale. Đó thì đã có rất nhiều nghiên cứu để người ta trả lời cái câu hỏi này để đi tìm xem là có cái tác nhân gây dính nào để đưa vào trong khoang màng phổi. Có rất nhiều các cái nghiên cứu mà người ta
phân tích các cái hóa chất khác nhau để đưa vào trong khoang màng phổi, ví dụ như là mepakrin này, tetracycline vân vân. Đó thì đối với những cái nghiên cứu này để người ta tìm xem là liệu có hiệu quả hay không trong việc gây dính màng phổi. Donc maintenant qu'on sait qu'il faut mettre quelque chose dans la cavité pleurale, si l'on veut créer une symphyse pleurale, la question c'est quel est le meilleur agent symphysant à mettre dans cette cavité pleurale. Và ở đây thì cuối cùng thì là chúng ta sẽ đưa cái gì vào khoang màng phổi, sẽ đưa cái hóa chất gì hay cái chất gì vào khoang màng phổi để đạt cái hiệu quả gây dính tốt nhất. Oui, Sophie. Et donc plusieurs études également, plusieurs études répondent à cette question. Vous voyez que dans différentes études, le talc versus la bléomycine ont été testés, le talc versus la tétracycline, le talc versus mustine. Et il semble que sur tous les produits qui soient testés, il y a un avantage à la symphyse pleurale avec du talc. Thì có rất nhiều cái nghiên cứu mà để trả lời cho cái câu hỏi này, ví dụ như là cái nghiên cứu mà so sánh giữa bột tan với bleomycin hoặc là tetracycline. Thế thì người ta thấy là những cái nghiên cứu này để trả lời là khi mà chúng ta đưa cái chất gây dính như bột tan vào khoang màng phổi thì rất có hiệu quả. Oui, Sophie. Une méta-analyse beaucoup plus récente en 2020 qui suivait la précédente qui datait d'il y a 2 ans confirme ces résultats. En haut, la taille des ronds bleus, c'est la taille des études, du nombre de patients qui ont été inclus dans les études. Donc, vous voyez que beaucoup d'études avaient très peu de patients. Ce qu'il en ressort de cette méta-analyse, c'est que si l'on veut créer une symphyse pleurale efficace, il faut soit utiliser le talc poudrage, ça veut dire qu'on fait une thoracoscopie en talc sous contrôle de la vue, voir le talc slurry qui est un peu moins efficace, où on talque au travers du drain. Et vous voyez que très loin derrière arrive le cathéter tunnelisé qui, lui, va améliorer les symptômes, mais n'est pas le meilleur dispositif pour créer une symphyse pleurale. Thì ở đây có những cái nghiên cứu, có rất nhiều những nghiên cứu mà người ta đánh giá hiệu quả của các chất gây dính này trong khoảng thời gian 2 năm với những cái số lượng bệnh nhân rất là lớn. Thì ở đây mọi người có thể thấy là rất nhiều các cái nghiên cứu. Thế thì ở đây người ta có chú ý về cái việc là gây dính bằng bột tan, tức là tan Sluffy, tức là người ta bơm cái bột tan dạng bột này qua cái việc là nội soi màng phổi. Thế thì tuy nhiên là nó cũng không phải là đạt được hiệu quả quá tốt. Thứ hai là khi mà chúng ta sử dụng cái bột tan qua catheter tunnelisé thì nó có hiệu quả hơn một chút, nhưng nó cũng không phải là cái biện pháp tốt nhất. Oui, Sophie. Donc la question c'est quelle est la meilleure pour un Sophie, on ne t'entend plus. Sophie? Oui. On ne t'entendait plus pendant la dernière minute encore. Ah là, pardon. La question est donc, quelle est la meilleure méthode pour introduire l'agent intrapleural? Câu hỏi đặt ra ở đây đấy là cái phương pháp tốt nhất để đưa cái tác nhân gây dính vào khoang màng phổi là gì? Et les études, même si certaines sont rétrospectives, même si elles ont peu de patients, confirment qu'il vaut mieux mettre du talc sous contrôle de la vue, donc via thoracoscopie, qu'au travers du drain, comme le talc slurry. Thế thì có rất nhiều cái nghiên cứu như là hồi cứu và những cái nghiên cứu mà người ta tập hợp với số lượng bệnh nhân lớn hơn thì người ta thấy rằng là cái việc bơm bột tan gây dính thông qua cái việc nội soi lồng ngực thì tốt hơn là qua các cái phương pháp khác và qua catheter, qua dẫn lưu màng phổi. Le talc slurry, il faut quand même pas le mettre de côté parce qu'il y a des endroits où on ne peut faire que ça.
Et donc, le talc-fleuri, c'est quoi? C'est on met un drain à un patient, un drain d'un certain diamètre, entre 15 et 20 French, et on va introduire du talc qu'on a mélangé à du sérum physiologique. On va le pousser au travers du drain pour aller essayer de créer une symphyse pleurale avec ce talc. Thế thì cái phương pháp gây dính bằng bột tan là gì? Là chúng ta sẽ đặt một cái catheter dẫn lưu ở khoang màng phổi của bệnh nhân với cái đường kính nó khoảng tầm 14 cho tới 20 f, và người ta sẽ bơm cái hỗn hợp bột tan này được pha trong dung dịch nước muối sinh lý qua cái dẫn lưu màng phổi này vào trong khoang màng phổi để tạo nên một cái phản ứng gây dính. Donc, ce n'est pas une technique qu'il faut complètement oublier, surtout que à l'heure actuelle, on comprend mieux les mécanismes de communication entre les cellules et il sera peut-être probable un jour d'injecter au travers du drain des cytokines, des anti-TGF, des molécules qui permettront de créer une symphyse plus efficace. Cái kỹ thuật này đôi khi đã bị bỏ quên mất mãi cho đến khi là người ta hiểu rõ hơn về cái cơ chế viêm trong khoang màng phổi, vai trò của các cái tế bào biểu mô màng phổi, các cái chất gây viêm cũng như là cái tương tác giữa các cái chất gây viêm này trong khoang màng phổi. Oui, Sophie. Sophie, est-ce que tu peux reprendre à partir de ces diapos? Parce que là encore, ça s'est interrompu. En fait, ton micro était éteint. Oui, non, ça a recoupé encore une fois, je suis désolée. Donc, la question, excusez-moi, la question qui se pose aujourd'hui, c'est de savoir ce qu'il faut faire à ces patients qui sont porteurs d'une pleurésie néoplasique. Le traitement efficace est une symphyse pleurale au talc, mais cette technique, elle va nécessiter une hospitalisation et de garder le patient quelques jours en hospitalisation, ce qui est reproché actuellement chez des patients, vous l'avez vu, qui peuvent avoir une survie limitée. Le cathéter pleural tunnelisé à dormeur est une très bonne technique pour améliorer les symptômes du patient, mais le patient va garder ce drain pendant un certain temps au domicile, soit faire les évacuations tout seul, soit une infirmière fait les évacuations régulièrement, et ce n'est pas là pour créer une pleurodèse efficace. La question aujourd'hui est de trouver la meilleure place à ces deux techniques. Thì người ta thấy rằng là câu hỏi đặt ra ở đây đấy là khi mà chúng ta sử dụng cái việc mà đặt catheter tunnelise tại chỗ và gây dính bằng bột tan ấy, mặc dù chúng ta biết là cái catheter này nó giúp cải thiện tốt cái chất lượng cuộc sống của bệnh nhân, nhưng vấn đề của nó là nó cần bệnh nhân phải nhập viện, và khi mà bệnh nhân ở nhà thì bệnh nhân cần có y tá hoặc là một ai đó giúp bệnh nhân vệ sinh cũng như là làm sạch cái catheter này hàng ngày. Đó, thế thì ở đây có cái câu hỏi đặt ra là liệu có một cái cách nào để chúng ta lựa chọn cái phương pháp tốt hơn cho cả hai trường hợp? Et ce qui est intéressant avec cette équipe des Australiens,
c'est que pour la première fois, il nous montre que les cathéters tunnelisés ne sont pas toujours mis en ambulatoire, mais que très souvent, le patient a beaucoup de symptômes ou d'autres symptômes associés à sa maladie cancéreuse et que c'est des patients qui vont aussi être hospitalisés pour mettre ce cathéter tunnelisé. Thế thì ở đây có một cái nghiên cứu ở Australia, ở Australia, và người ta thấy là người ta đánh giá cái việc là sự cần thiết phải đặt cái catheter tunnelisé này trên những bệnh nhân tràn dịch màng phổi do ung thư, ví dụ bệnh nhân có rất nhiều triệu chứng và bệnh nhân cần phải đặt cái catheter này. Donc, il voulait montrer qu'on était moins de temps hospitalisé et ça sort de façon significative, mais vous voyez que la différence entre les deux groupes, c'est de 2 jours. Và chúng ta sẽ thấy là ở đây thì chúng ta thấy là những cái trường hợp mà đặt catheter thì cái thời gian mà bệnh nhân phải nằm viện nó ngắn hơn. Đấy thì mọi người sẽ nhìn thấy cái cột đầu tiên là cái cột mà cái nhóm bệnh mà cái thời gian nằm viện ở cái nhóm bệnh nhân mà người ta đặt catheter tunnelisé nó là 10 ngày trung bình, và cái nhóm thứ hai nữa đấy là cái nhóm mà sử dụng bột tan thì trung bình nó khoảng 12 ngày, và sự khác biệt ở đây là 2 ngày nhập viện. Donc, vous l'aurez compris, le cathéter tunnelisé améliore les symptômes du patient, mais n'arrive pas à créer une pleurodèse, une symphyse pleurale. Et donc, plusieurs équipes se sont posé la question de savoir comment est-ce qu'on pourrait améliorer le taux de pleurodèse. Et donc, des équipes ont essayé d'évacuer la cavité pleurale tous les jours. Quand on met le cathéter pleural tunnelisé, le fait d'évacuer le liquide pleural tous les jours, est-ce qu'on améliorait le taux de pleurodèse ou pas? Et on se rend compte que si on évacue le liquide tous les jours, on a 47% d'efficacité. À 54 jours, on peut retirer le drain, mais ce n'est que 47% d'efficacité, alors que si on évacue 2 fois par semaine, naturellement, c'est encore plus mauvais et les patients gardent le drain encore plus longtemps. Thế thì ở đây có một cái câu hỏi được đặt ra, cái vấn đề được đặt ra là liệu có cái việc mà người ta so sánh là chọc dịch màng phổi nhiều lần và so với cái việc là đặt catheter tunnelisé này thì liệu là nó có tốt hơn trong cái việc gây dính màng phổi hay không, thì người ta thấy rằng là cái việc mà chọc dịch thường xuyên này nó sẽ giúp gây dính tốt hơn. Người ta thấy là cái tỷ lệ nó khoảng là 47% bệnh nhân, và cái ngày dính cái số ngày để có thể đạt được cái việc dính này là khoảng tầm 54 ngày, trong khi cái việc mà đặt catheter dẫn lưu thì đặt catheter tunnelisé thì nó rơi vào khoảng 24% và khoảng 90 ngày. Mais pour l'instant, aucune étude n'a montré qu'on arrivait à avoir l'efficacité d'une pleurodèse au talc qui est entre 80 et 98%. Đó, thế thì nhưng mà đối với trường hợp mà gây dính bằng bột tan thì các cái nghiên cứu người ta chỉ ra rằng là gây dính bằng bột tan nó có thể đạt được cái hiệu quả trung bình khoảng tầm 78 cho tới 98%. Du coup, d'autres équipes plus récemment ont essayé d'introduire du talc au travers du drain tunnelisé. Et vous voyez l'équipe anglaise qui a talqué des patients au travers du drain tunnelisé et qui retrouve dans le bras talqué 43% de pleurodèse contre 23% dans le bras qui n'a pas reçu de talc au travers du drain. Donc, c'est meilleur si l'on met du talc au travers du drain, mais on reste avec des chiffres qui sont moins bons que quand on fait une pleurodèse au talc sous contrôle de la vue. Đó thì người ta có một cái nhóm nghiên cứu mà người ta nghiên cứu cái hiệu quả của việc gây dính bằng cách là bơm bột tan qua cái catheter tunnelisé này. Thì đấy là một cái ekip ở Anh, và người ta nghiên cứu thì người ta thấy rằng là khi mà bơm cái bột tan qua catheter tunnelisé thì đạt được cái hiệu quả gây dính tốt hơn là 43% so với 23% ở những cái nhóm mà người ta không sử dụng gây dính bằng bột tan này. Đó. Donc, où est la bonne solution entre créer une pleurodèse la plus efficace possible et la qualité de vie des patients, les garder le moins longtemps en hospitalisation? Il y a cette étude de Princeps qui, pour le moment, n'a pas encore été suivie d'une étude à grande échelle, qui est la réalisation d'une thoracoscopie médicale avec talcage 4 grammes de talc sous contrôle de la vue, puis mise en place d'un gros drain pour recoller le poumon et d'un drain tunnelisé à demeure. Le patient sort le lendemain de la thoracoscopie
Et il est intéressant de montrer que le cathéter tunnelisé a pu être retiré au 16e jour et qu'à 6 mois, on a 92% d'efficacité avec cette technique de thoracoscopie médicale, talcage, cathéter tunnelisé à demeure qui permet de sortir à la maison plus précocement et des taux de pleurodèse qui sont très efficaces. Thế thì ở đây có một cái nghiên cứu mà người ta đánh giá cái việc là gây dính màng phổi một cách tê dính màng phổi bằng bột tan để thế nào là có hiệu quả nhất. Thì cái nghiên cứu này người ta thấy rằng là người ta đang đánh giá giữa việc là gây dính bằng bột tan qua nội soi màng phổi. Sau đó thì người ta đặt cái catheter dẫn lưu sau nội soi và một cái trường hợp là gây dính bằng bột tan bằng cách bơm qua cái catheter tunnelisé. Thì người ta thấy rằng là cái tỷ lệ gây dính thành công ở đây trong 6 tháng nó khoảng 92% bằng cách là người ta bơm bằng cách người ta dẫn lưu người ta gây dính bằng bột tan qua nội soi màng phổi. Donc, vous l'aurez compris, avec toutes ces études, depuis ces 5 ou 6 dernières années, beaucoup d'études ont été faites pour essayer d'améliorer la prise en charge des pleurésies néoplasiques. Et ce qu'on peut conclure aujourd'hui, c'est que si on veut être efficace, il y a la symphyse pleurale au talc avec des taux de 78 à 98%. Il y a une technique avec le talc et la pose d'un rein tunnelisé pour sortir rapidement à la maison et une efficacité à 6 mois de la pleurodèse qui est très satisfaisante. Les autres dispositifs sont également extrêmement intéressants pour améliorer les symptômes du patient, mais n'ont pas encore montré leur efficacité pour créer une pleurodèse efficace chez ces patients. Thế thì có những cái nghiên cứu khoảng tầm những cái 5-6 năm gần đây thì người ta nhắm vào cái mục đích là đánh giá xem là cái hiệu quả gây dính màng phổi của các cái kỹ thuật này. Thì người ta thấy là cái việc mà gây dính màng phổi bằng bột tan đơn thuần thì nó cũng có cũng có hiệu quả. Tuy nhiên là cái việc mà chúng ta gây dính bằng bột tan phối hợp với việc đặt catheter tunnelisé thì nó đem lại hiệu quả cao hơn và trong cái thời gian ngắn hơn. Oui. Autre point intéressant avant la conclusion, c'est ce que l'on disait en introduction, c'est qu'il y a une nouvelle théorie moléculaire, théorie biologique qui est mise en évidence, c'est-à-dire que la cellule tumorale va probablement communiquer avec les cellules mésothéliales normales, les cellules inflammatoires pleurales, avec les cellules vasculaires. Tout ceci va être à l'origine de cascades de communication cytokinique qui sont à l'origine d'une néoangiogénèse, d'une extravasation des vaisseaux qui est à l'origine de l'épanchement pleural malin. Et de mieux connaître ces interactions cellulaires va permettre, j'espère, un jour de trouver un traitement plus ciblé à mettre dans la cavité pleurale pour améliorer ces épanchements néoplasiques. Những cái hiểu biết mà tốt hơn về mức độ sinh học cũng như là mức độ phân tử của các cái quá trình hoạt động cũng như là tương tác giữa các cái tế bào trong khoang màng phổi, ví dụ như là tế bào biểu mô màng phổi, các cái tế bào bất thường cũng như là tế bào u, nó gây ra những cái biến đổi khác về tính thấm của ví dụ như là tính thấm của màng phổi hoặc là những biến đổi của các hợp chất trung gian và từ đấy nó làm thoát dịch màng phổi. Thì những cái nghiên cứu này tôi hy vọng trong tương lai là nó sẽ giúp chúng ta tìm ra những cái điều trị nhắm đích trong cái việc điều trị tràn dịch màng phổi ác tính do ung thư. Oui. En conclusion pratique, qu'est-ce qui est recommandé à l'heure actuelle? Et donc, il y a des recommandations assez récentes, qu'elles soient européennes ou américaines. Et vous voyez qu'il est intéressant le patient a un épanchement pleural. Si cet épanchement n'est pas symptomatique, on ne fait pas de geste. Si cet épanchement est symptomatique, on fait une échographie thoracique. Vous voyez, c'est la première fois que l'échographie est en recommandation. Thì dù theo các cái khuyến cáo của theo những cái khuyến cáo của Hội hấp châu Âu hoặc là Hội lồng ngực Mỹ thì đối với những cái trường hợp mà bệnh nhân tràn dịch màng phổi nhưng không có triệu chứng thì chúng ta không có can thiệp gì cả. Khi bệnh nhân có triệu chứng thì cái biện pháp đầu tiên mà chúng ta áp dụng đấy là siêu âm màng phổi để đánh giá. Donc, on fait une ponction pleurale sous contrôle échographique. Le patient n'est pas du tout amélioré au niveau de sa dyspnée. Il faut investiguer les autres causes.
Si le patient est amélioré au niveau de sa dyspnée, il faut regarder si le poumon se réexpand ou pas. Est-ce que le poumon est trappé ou atélectasié? Si le Thế poumon thì se réexpand, oui, đối với những trường hợp bệnh nhân có allez. triệu chứng thì chúng ta oui, merci Sophie. Đối với những trường hợp Pardon. bệnh nhân có triệu chứng thì chúng ta sẽ chọc dịch màng phổi dưới hướng dẫn của siêu âm. Đó, và sau đấy thì chúng ta đánh giá lại các triệu chứng lâm sàng của bệnh nhân. Nếu mà các triệu chứng lâm sàng, ví dụ triệu chứng khó thở của bệnh nhân không được cải thiện thì chúng ta phải đi tìm các nguyên nhân khác. Còn những trường hợp mà triệu chứng lâm sàng của bệnh nhân được cải thiện thì chúng ta sẽ phải đánh giá lại cái quá trình nở ra của phổi. Đó. Nếu mà cái nhu mô phổi nở ra tốt thì chúng ta sẽ thảo luận về các cái phần tiếp theo. Đây là cái phần mà Sophie sẽ trình bày tiếp theo. Oui, Sophie. Si le poumon se réexpand, si le poumon se réouvre correctement, il faut regarder la survie du patient et en fonction, on va proposer une symphyse pleurale otale pour être efficace ou un drain tunnelisé si le patient préfère cette technique. Và chúng ta sẽ đánh giá cái quá trình nở ra lại của phổi. Nếu mà phổi nở ra lại tốt thì chúng ta sẽ cân nhắc về việc là gây dính màng phổi qua việc đặt catheter tunnelisé nếu mà bệnh nhân chấp nhận phương pháp này. Oui. Si le poumon ne se réexpand pas, il faut regarder la survie de patient. Si elle est de quelques jours ou quelques semaines, on fait une ponction pleurale simple. Si la survie est plus longue et que le poumon ne se réexpand pas, c'est une indication à mettre un cathéter tunnelisé à demeure. Và ở cái phần mà bên gây dính bằng bột tam sử dụng catheter tunnelisé thì còn một phần nữa mà Sophie có nói, đấy là chúng ta sẽ đánh giá thêm về cái thời gian sống thêm của bệnh nhân. Nếu mà phổi nở ra tốt thì chúng ta cân nhắc việc đặt catheter tunnelisé. Tuy nhiên những trường hợp mà phổi nở ra không tốt thì mình sẽ cân nhắc cái việc là thời gian sống thêm của bệnh nhân là dài hay ngắn. Nếu mà thời gian sống thêm của bệnh nhân ngắn thôi thì mình sẽ cân nhắc đến việc là chọc tháo dịch màng phổi, và mình sẽ chọc dịch màng phổi để giảm bớt triệu chứng cho bệnh nhân. Oui. Donc, vous l'aurez compris, la prise en charge d'une pleurésie métastatique, elle est palliative. Et donc, il faut savoir le but de ce que l'on va faire, c'est de soulager les symptômes du patient, c'est d'améliorer sa qualité de vie et en fonction de sa survie, de prévenir les récidives. Et donc là, vous l'aurez compris qu'on fait un score pronostic pour savoir quel est le meilleur traitement à proposer au patient, une ponction pleurale, un cathéter tunnelisé ou une symphyse pleurale au talc. Quand le patient est éligible à une pleurodèse qui va améliorer ses symptômes au long cours, vous l'aurez compris que le traitement le plus efficace est la symphyse pleurale au talc, mais ça nécessite une hospitalisation de plusieurs jours, entre 4 et 7 jours. Et donc, on essaye d'évoluer en disant qu'on va talquer au cours d'une thoracoscopie et mettre un cathéter tunnelisé pour diminuer l'hospitalisation, mais garder des taux d'efficacité de pleurodèse importants. Thế thì để kết luận của cái phần mà điều trị tràn dịch màng phổi do ung thư thì chúng ta biết rồi, tức là những cái điều trị chăm sóc giảm nhẹ, và chúng ta phải chú ý đến cái mục tiêu điều trị ở đây, đấy là làm giảm bớt các triệu chứng cho bệnh nhân, cải thiện chất lượng cuộc sống cũng như là dự phòng tái phát. Và các cái phần mà chúng ta phải đánh giá trước điều trị đấy là chúng ta phải đánh giá toàn trạng của bệnh nhân, cũng như là đánh giá cái phần tiên lượng của bệnh nhân. Và khi chúng ta điều trị cái việc mà giảm bớt cái dịch màng phổi cho bệnh nhân trong những cái ngày mà bệnh nhân có nhiều dịch màng phổi, chúng ta yêu cầu bệnh nhân phải chọc tháo dịch màng phổi, và bệnh nhân có cái tình trạng tái phát dịch trong vòng 7 ngày, 10 ngày, thì chúng ta phải cân nhắc đến cái việc là gây dính màng phổi cho bệnh nhân qua cái việc là bơm bột tam vào trong khoang màng phổi qua catheter tunnelisé. Oui. Et vous l'aurez compris, dans l'avenir, peut-être un traitement plus ciblé dans la cavité pleurale quand on aura mieux compris les communications intercellulaires. Và có thể trong tương lai thì chúng ta sẽ thảo luận về một cái điều trị tốt hơn, tức là những cái điều trị ở mức độ phân tử. Voilà, merci beaucoup. Je suis désolée pour les coupures intempestives. Merci Sophie. Merci, Donc, cảm ơn bác sĩ Hồng. Malgré quelques difficultés, où parfois le son ne passait pas, il n'y avait pas du tout d'écho. S'agissant d'un cours sur le talc, on avait parfois envie de te dire talk to me, talk to me, parce que le son ne passait pas du tout. Alors, il y a juste une ou deux questions. Có lẽ thầy nhờ bác sĩ Hồng đọc 1-2 câu hỏi, rồi sau đó thì chúng ta sẽ chuyển qua bài của thầy Gilles. Dạ vâng ạ. Ở phần này nhưng mà em đang không
phần này có nhiều câu hỏi quá nên là đang không có nhìn thấy cái câu nào là liên quan tới phần tràn dịch màng phổi ác tính ấy. Cái phần câu hỏi này thầy ạ, toàn là những câu hỏi liên quan tới bài tràn mủ màng phổi thôi ạ. Vâng ạ, đúng rồi, em